Bé trai vui vẻ chơi đồ chơi sau giờ học. Chiếc đồng hồ nhỏ nằm trên bàn học bên cạnh sách vở. Đồng hồ bắt đầu reo báo đến giờ học bài. Bé nhìn đồng hồ và hơi phân vân vì còn muốn chơi. Bé nhớ ra bài tập vẫn còn đặt trên bàn học. Bé cất đồ chơi gọn gàng rồi bước đến bàn học. Bé ngồi ngay ngắn và bắt đầu học bài chăm chú. Góc học tập trở nên yên tĩnh và ấm áp. Bé hoàn thành bài học với nụ cười vui vẻ. Bé hiểu rằng tự giác học bài là thói quen rất tốt.